Thổ Nhĩ Kỳ đặt ra điều kiện để rút quân khỏi Syria. Bộ trưởng Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan cho biết vào ngày 16 tháng 2 rằng Ankara có thể cân nhắc rút quân khỏi Đông Bắc Syria. Điều này sẽ xảy ra nếu chính phủ Syria mới tiêu diệt lực lượng dân quân người Cúc, PKK, vốn bị Thổ Nhĩ Kỳ, Hoa Kỳ và Liên minh châu Âu, EU, liệt kê là tổ chức khủng bố. Phát biểu tại Hội nghị An ninh Munich lần thứ 61 ở Đức, Fidan nhấn mạnh rằng Ankara không thể chấp nhận bất kỳ lực lượng vũ trang nào tồn tại độc lập ở Syria. Ông đề xuất rằng các nhóm vũ trang này nên được hợp nhất vào quân đội quốc gia Syria duy nhất và khẳng định rằng chính phủ mới ở Damascus đang phản ứng tích cực với đề xuất này. Ông cũng cho biết Ankara đang điều chỉnh chiến lược can dự của mình tại Syria, trong bối cảnh chính phủ Damascus bước vào giai đoạn chuyển tiếp chính trị. Mục tiêu chính của chúng tôi hiện nay là giúp Syria xây dựng lại đất nước, khôi phục nền kinh tế và tái cấu trúc các thể chế chính phủ, khi ông giải thích. Ông cũng khẳng định rằng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ chỉ sử dụng quân đội của mình để bảo vệ dân thường ở các khu vực do phe đối lập nắm giữ. Fidan nhấn mạnh rằng Ankara mong đợi chính phủ Syria mới sẽ sát cánh cùng Thổ Nhĩ Kỳ trong cuộc chiến chống khủng bố. PKK là mối đe dọa lớn như nhà nước Hồi giáo, IS, đối với Syria và toàn bộ khu vực. Hiện tại, những kẻ khủng bố từ Thổ Nhĩ Kỳ, Iraq và Iran đang tập trung ở miền Bắc Syria, sử dụng vỏ bọc chiến đấu với IS để tiếp tục các hoạt động của chúng. Ông cũng chỉ trích lực lượng người Cúc kiểm soát 1/3 lãnh thổ Syria, chiếm giữ các mỏ dầu khí trong khi ngăn cản chính quyền trung ương và hàng triệu người Syria khác hưởng lợi từ các nguồn tài nguyên này. Điều này không thể tiếp tục. Đây không chỉ là mối đe dọa an ninh quốc gia đối với Tricky mà còn là vấn đề nghiêm trọng đối với khu vực, ông cảnh báo. Trong khi đó, Bộ trưởng Ngoại giao Syria Assad al-Shaibai, người tham dự hội nghị với ông Fidan, đã không bình luận trực tiếp về tuyên bố này. Tuy nhiên, ông al-Shaibai bày tỏ sự ủng hộ đối với việc giải giáp tất cả các nhóm vũ trang phi nhà nước và khẳng định rằng người Cúc sẽ được đưa vào chính phủ Syria mới. PKK đã tiến hành cuộc nổi loạn kéo dài hàng thập kỷ chống lại Thổ Nhĩ Kỳ để tìm kiếm quyền tự chủ của người Cúc. Ankara cũng coi lực lượng dân chủ Syria, EDF, liên minh quân sự người Cúc được Hoa Kỳ hậu thuẫn tại Syria, là một phần mở rộng của PKK, dẫn đến các cuộc đụng độ leo thang giữa quân đội Thổ Nhĩ Kỳ và EDF ở miền Bắc Syria. Kể từ khi các nhóm đối lập lật đổ Tổng thống Bashar al-Assad vào cuối năm ngoái, Tricky đã tăng cường sự hiện diện quân sự của mình ở Đông Bắc Syria và tăng cường các cuộc tấn công vào lực lượng người Cúc. Trong khi hầu hết các nhóm khác đã đồng ý sáp nhập vào quân đội Syria, EDF vẫn kiên quyết từ chối. Người Cúc là một phần của quốc gia Syria, nhưng họ không thể có quân đội riêng vì điều đó sẽ chống lại sự thống nhất của đất nước. Hai Kabak, đại diện của Trung tâm Tôn giáo, Ngoại giao và Giải quyết xung đột thế giới, phát biểu tại hội nghị Munich.